Liên hoan lân sư rồng lớn nhất nước mang đến cho người xem và du khách những màn trình diễn độc đáo ấn tượng của nghệ thuật lân sư rồng truyền thống với 18 bài thi lân hái địa biểu, 14 bài biểu diễn lân lên mai hoa thung, 2 bài thi chính của liên hoan. Điểm nhấn của liên hoan năm nay là việc xác lập kỷ lục Guinness Việt Nam về đồng diễn múa lân với sự tham gia của 108 con lân. Mỗi đoàn có kỹ năng múa khác nhau, thì hôm nay đã được xác lập kỷ lục Guinness Việt Nam thì tụi em thấy rất là vui. Tụi em cùng chung tay với nhau để xác lập, đồng diễn xác lập thì tụi em cảm thấy rất là hạnh phúc và cái niềm đam mê trong tụi em rất là cháy bỏng. Sự kiện mang đậm chất văn hóa nghệ thuật và thể thao truyền thống do Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng Ủy ban Nhân dân quận 5 tổ chức với quy mô được mở rộng quy tụ 25 đoàn lân sư rồng của Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đồng Nai, Long An, Vũng Tàu về tham dự. Chúng tôi dự định cũng sẽ biểu diễn lại cái kỷ lục này để giới thiệu với tất cả cộng đồng đồng bào dân tộc trên địa bàn Hội Xuân, Hội Nguyên Tiêu. Rực rỡ sắc màu lễ hội tưng bừng sôi động với các màn trình diễn lân sư rồng đặc sắc, liên hoan lân sư rồng Thành phố Hồ Chí Minh còn là dịp giới thiệu về nét văn hóa truyền thống của đất phương Nam với các không gian võ cổ truyền, y học cổ truyền, ẩm thực dân gian. Diễn ra từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 12 tại công viên Văn Lang, quận 5, lễ hội lân sư rồng còn là điểm đến hấp dẫn cho du khách gần xa trong những ngày nghỉ lễ đón năm mới.